Đây là những câu hỏi và câu trả lời của sư Thích Minh Tuệ với những YouTuber cùng đi bộ hành với Ngài trong thời gian ở Thái Lan. Và các bạn xem tiếp nha, phần 2. Thì con cũng xin hỏi một câu như thế này. Tức là trên cái bước đường đi như thế này đó, thì là con thấy đó, ngày trước đó, là sư khi mà đi khất thực á, thì rất là khó khăn, có lúc còn bị người ta đánh nữa. Thì cái lúc con gặp sư là đó bị đánh là mới xẹp. Thì bây giờ thì rất là tốt đẹp luôn. Hàng ngày là tự có người ấy, rất là nhiều người quý mến, là tới là có cúng sẵn rồi, cúng dường, bố thí cúng dường á. Thì sư là thường dùng là từ bố thí. Rồi thì là trước đó với bây giờ hiện tại, rồi hàng ngày như thế đó. Ví dụ như tụi con là YouTube đi quay, mà ví dụ như con dùng cái hình ảnh của sư mà con kiếm tiền, hoặc là con hưởng những cái thực phẩm đó mà sư đó, thì nó sẽ như thế nào? Có phước hay là tội hay là như thế nào? Thì sư có thể cho con xin một cái lời. Con rất là đang thắc mắc cái vấn đề này khi con dùng hình ảnh của sư. Hình ảnh của ai thì con không biết, nhưng mà hình ảnh của con thì con gọi là tu hành, gọi là cái xả bỏ. Học tập rồi giờ xin con cái gì thì họ nói chung là con tư duy nói mình như cái cây, như con bò, cái cục đá hay ở ngoài đường đấy. Mọi người đi ngang có thể muốn làm gì tùy ý mình, kiếm tiền cũng được, không kiếm tiền cũng được, hay là mọi người làm cái tốt đẹp hay cái không tốt đẹp, cái đấy là mọi người làm đúng pháp luật quy định, hay mình đem lại cho mình thấy vui vẻ, hạnh phúc của mình là thì mình cứ làm nhé, không vấn đề gì. Nhưng mà đưa cái hình ảnh thì đối với liên quan đến người khác, hay là cái gì ấy thì theo quy định của họ nói là đem mà những cái điều tốt hay không tốt thì cũng do mọi người theo quy định của cái pháp luật cái đất nước đó như nào họ cho phép. Còn con thì không kiện cáo gì, không nói gì. Con giống như là một cái chỗ ở ngoài đường mà họ có thể là đổ rác, nhưng mà cũng có người là chạy tới cắm cái biển là cấm đổ rác, hay là cái gì đó, thì có những cái chỗ đất như thế chứ, đúng không? Nhưng mà ở đâu thì cũng theo cái quy luật. Còn quay phim thì đối với con thì hay ghi hình hay cái gì thì mọi người thấy ý nghĩa đem lại hạnh phúc cho mình thì con không có ý kiến gì, không sao. Còn cái ăn thực phẩm hay là cái gì cho đấy, chẳng hạn như là mọi người cho đó, mà những người Phật tử, mọi người đi làm YouTube thì việc của mọi người con không biết, miễn sao là mình thấy vui vẻ với đúng pháp luật. Pháp luật cho phép quy định như thế nào thì mình làm, không ảnh hưởng tới ai, cái gì thì mình làm. Còn cái ăn uống đó thì dư thừa hay cái gì Phật tử họ cho thì mình cứ thọ dụng, không sao, bình thường. Còn họ không cho, trừ khi mình lấy cắp, mình trộm cắp hay là cái gì mình phạm hay mình cướp giật của họ thì không nên. Nhưng mà họ cho mình không lấy của, không cho, mình giữ họ cho mình thì mình cứ dùng bình thường, không phạm pháp. Mình dùng thấy lương tâm của mình dùng. Nếu mà mình mà còn muốn tốt đẹp hơn nữa thì mình giữ giới, để họ cho mình cũng có ý nghĩa. Chứ chẳng hạn như giờ họ cho mình ăn rồi mình lại đi làm ác hại họ, đúng không? Không tốt. Nhưng mà họ cho mình ăn rồi mình làm cái điều lợi ích cho họ được vui vẻ, được hạnh phúc, mà bảo vệ họ hay giúp đỡ họ thì lại tốt đẹp. A Di Đà Phật. Vâng, A Di Đà Phật. Con xin hỏi thêm một câu nữa. Vâng. Thì con cũng biết, tại nhà con cũng là 5 người cậu là đi tu đó, ở 5 người cậu làm thầy. Thì hàng ngày các con thấy là cũng trong chùa đó thì cũng rất là tu, cũng rất là ấy, bài kinh rồi hàng ngày là giờ giấc rồi cũng rất là tinh tấn. Thì nhưng mà cũng so ra thì với hành đầu đà thì quá là khổ hạnh rồi. Thì con được biết thì mỗi pháp môn thì mỗi khác nhau. Đó, nhưng mà cái sự thu hút từ khi mà cái hành đầu đà của các vị sư đi thì con thấy là rất là nhiều cảm xúc được tới đáy lòng của tới bà con, thì hầu như ai cũng rơi nước mắt đó.
thì nhiều người bây giờ lại có cái ý gọi là cũng không không được ấy lắm, hài lòng. Dạ. Dạ. Thì sư có cái lời gì để an ủi để... Vâng, con mỗi người mỗi cái hành tu, hay là mỗi cái duyên của mình, cái nhân quả của mình. Người ta ở trong chùa, người ta làm thầy, người ta giảng pháp, người ta giờ giấc kiên trì, người ta tu hành đến không tham, không sân, không si, người ta giải thoát theo chánh pháp của Như Lai dạy cũng tốt. Nhưng mà con đi tu hành như thế này là cũng căn duyên của con. Nhưng mà từ khi nếu mà một người bình thường không có gì xảy ra, vô danh tiểu tốt hay là không có thì không ai dòm ngó tới thì không sao. Nhưng mà khi mà có nhiều người quan tâm yêu mến hay là cái gì thì trở lại là có nhiều người, cũng có nhiều người yêu mà cũng có nhiều người ghét, chứ không sao. Nên là mình nói là giờ mình biết như thế này rồi thì mình ở ai thì con không biết, nhưng mà đối với con là hoan hỷ xả bỏ. Yêu cũng tốt đẹp mà không ghét cũng tốt đẹp. Nói chung là mình cũng không quan tâm đến họ, yêu ghét cũng chúc cho họ hạnh phúc hết, đều tốt đẹp. Nói chung là ai làm cái gì mình cũng đón nhận vui vẻ cả, chứ mình không có cái nói là họ phải như thế này đúng là sai gì hết. Tùy theo họ thấy như thế nào với họ hạnh phúc vui vẻ thì họ làm thôi, chứ con không có như thế nào. Ai căn duyên của họ thì tùy ý, chứ không có chê bai họ sai đúng gì hết. Dạ, tùy theo căn duyên, với thể tùy theo cái nhận thức của họ với tu tập của họ. Còn như con đi như thế này, ai yêu ghét hay gì tùy thích, muốn ghét cũng được, không ghét cũng được, hay ủng hộ cũng được, không ủng hộ cũng được, đều vui vẻ. Con cũng mong rằng cái tâm con không có oán hận đến những người ghét mình, hay là cũng không có tham đắm với những người đến ủng hộ với mình. Chẳng hạn như họ tới họ ủng hộ rồi mình đem tâm tham, rồi mong muốn họ đem đến cho mình nhiều hơn, rồi kêu gọi họ này nọ, mình cũng không có. Mình cũng bình đẳng, bình thường. Ghét mình cũng bình đẳng, mà yêu mình cũng bình đẳng. A Di Đà Phật. Dạ rồi, con cảm ơn đại sư. Dạ. Dạ. Xin phép hỏi thầy một câu. Bởi vì trong thời gian gần đây thì rất là nhiều chuyện đã xảy ra. Dạ. Nhưng mà con thấy thầy luôn im lặng, Và mà mọi thứ lại được giải quyết. Thì con không biết là cái sự im lặng đó là mình sẽ học như thế nào và làm như thế nào thầy? vâng, cái thế thì con cũng nghe tin vào Đức Phật dạy. Nói chung là khi mà đến thì một là nói những cái điều tốt đẹp, cái hạnh phúc, cái chánh pháp thì nói, còn không nói thì nên im lặng. Còn họ chê bai, chửi mắng mình hay khen mình, nói chung là mình cũng im lặng, không nói gì. Nói chung là mình không quan tâm đến tranh luận hơn thua như thế. Còn mình chấp nhận cho dù họ có ghét mình, biết rồi đón cái kết quả xấu nhất. Chẳng hạn như đưa trên quay phim để cho mọi người như thế này, ngày xưa con biết rồi chắc chắn là sẽ đầy người chê chửi trên đấy, nói này nọ này kia trên. Con cũng nghĩ như thế rồi, nên là mình biết đầy cái xấu thế rồi, là mình nói là họ muốn làm nha. Mình cũng không mong chờ cái điều đó, không đón nhận. Nói chung là mình không nên quan tâm đến những cái điều họ nói tốt cũng thế, mà nói xấu cũng thế. Mình không ấy thì ai mà hại người thì bị người hại lại, ai nói xấu người khác thì bị người khác nói xấu lại. Tranh giành hơn thua lẫn nhau, nên là mình biết như thế, con không hơn thua với ai nữa. Dạ. Vâng, cái gì là Phật, con cảm nhận. Dạ. Con cũng nguyện chúc thầy một năm mới thật nhiều sức khỏe, mãi mãi là ngọn đuốc để cho bọn con học theo, và chúc thầy thật là nhiều trí tuệ dẫn dắt cho tất cả chúng sinh sau này có được một cái cuộc sống thật là an lạc, làm những điều thiện lành. Để cho con hỏi thầy hai câu ạ. Dạ. Con hỏi là với cái cuộc sống ở thế gian như vậy thầy, mọi người trẻ đang đi tìm ý nghĩa ở trong cái cuộc sống này, để cho mà giới trẻ có thể là sống một cách tốt hơn, làm được những việc ý nghĩa hơn, cống hiến và phụng sự cho cái đất nước của mình tốt hơn. Thầy muốn gửi một cái thông điệp như thế nào cho con, xin ý kiến ạ? Dạ. Vâng, con thì không là cái gì để gửi thông điệp hay là để cái gì hết. Con cũng đặt được câu hỏi như thế thì con cũng chia sẻ. Tại vì mọi người thì ai cũng có cái quyền mưu cầu tìm cái hạnh phúc cho mình. Nhưng mà
con cũng mong rằng con như con với mọi người đấy tìm đến ở đời suy nghĩ những cái giới trẻ cuộc sống là khổ, là đầy khổ đau phiền não, nhưng mà mình tìm cái không khổ, cái hạnh phúc, cái tốt đẹp, cái đặt niềm tin vào cái mà nói với khuyên với mọi người là hãy biết là có cái định luật là có khổ, nên là mình tìm cái không khổ để được cái hạnh phúc. Và thầy cho con hỏi là làm thế nào mà để cho tất cả mọi người cũng như là chúng sinh được sống an yên tự tại trong cái thế giới này cũng như là trong cái xã hội này với rất là nhiều những cái cuộc sống giống như là cơm áo gạo tiền cũng như là những khó khăn, những cái rào cản, thì thầy có thể chia sẻ cho con được không ạ? Vâng, nếu mà muốn được sống hạnh phúc ở đây thì mọi con người là giữ giới, giữ 5 giới. Một là không sát sanh, 2 là không có trộm cắp, 3 là không tà dâm, 4 là không nói láo, 5 là không uống rượu bia. Mọi người ở trên thế giới mà ai cũng giữ được như thế là sống hạnh phúc, không có khổ đau. A Di Đà Phật. Theo ngần ấy năm mà thầy tu theo hạnh đầu đà thì con thấy là có lúc nào mà thầy có bị tham sân si nó chèn ép không? Mà nếu có thì thầy diệt bằng cách nào? Thầy diệt tham sân si bằng cách nào? Dạ, con tu học nhiều hay là kể cả đến bây giờ cũng như thế, vẫn còn bị tham sân si chi phối. Vẫn còn bị tham, vẫn bị sân, bị chê si, vẫn bị sợ hãi. Nhưng mà tin theo Phật, đi theo bát chánh đạo, có chánh kiến, chánh tư duy, chánh ngữ, chánh nghiệp, chánh mạng, chánh tinh tấn, chánh niệm, tư duy như thế, đi theo tứ niệm xứ, mình quán đặt niềm tin, niệm Phật, niệm Pháp, 37 phẩm đạo, mình tu học như thế thì nó diệt được, nó giảm cho mình, nó làm cho mình giảm bớt tối thiểu, nói chung là muội lược bớt chứ nó vẫn còn. Và câu hỏi thứ hai là con muốn đặt cho thầy là có những cái thông tin là thầy không chỉ đi đến Ấn Độ mà sẽ là đi nhiều quốc gia khác và nhiều châu lục khác, thì cho con hỏi cái hành trình này kết thúc, cái giá trị đem lại cho cái cuộc hành trình này là gì vậy thầy? Vâng, cái giá trị nói chung là giá trị với những người khác thì con không nói, con cũng không có mong rằng để nghĩ đó là mình đi như thế này để được kết quả gì, hay là được cho ai, hay là làm cái gì. Nhưng con nghĩ đó là đối với bản thân những người khác thì như hiện tại đến bây giờ thì con chưa thành tựu được cái gì, cũng chưa làm được cái gì cả. Nên là con vẫn tiếp tục để đi bộ hành như thế, là con muốn mong rằng tất cả mọi người trên thế giới là đều được hòa bình, sống được tự do, đi lại ai cũng có quyền được bình đẳng, nó được đi lại tự do, nói chung là trong khuôn khổ pháp luật, nhưng mà vẫn cho mỗi con người đều có được cái quyền bình đẳng học tập đi lại, không những ở quốc gia này mà các quốc gia khác. Nhưng mà con đi như thế này là cũng không nghĩ là mình được cái gì hay là làm cho ai cái điều gì cả. Miễn sao mà mình vẫn còn sống còn thở thì cứ đi theo lời Phật dạy, tập được ngày nào thì tốt đẹp ngày đấy, chứ cũng không mong là nói là tôi phải đi rồi để được thành tựu cái này cái gì cả. Cảm ơn thầy. A Di Đà Phật. Thì trong cuộc sống á, thầy có rất nhiều điều phức tạp, cũng chi phối từ gia đình, từ xã hội, chi phối rất nhiều, cũng như là cha mẹ, rồi nó đưa đẩy cuộc sống của mình tới cái nơi gọi là khó khăn hả thầy? Vâng, khổ. Thì con không biết làm thế nào để giải tỏa được những cái sự khó khăn đó. Cũng không biết làm cách nào để giảm bớt cái sự khổ đau hàng ngày mà gia đình con cũng như là tất cả mọi người xung quanh phải trải qua, mỗi gia đình mỗi cảnh. Nhưng mà có một cái điều chung chung nhất là ai cũng khổ đau hết. Thầy có thể chia sẻ làm sao
để giải bớt được cái khổ đau đó, nhưng mà vẫn còn ở trong cuộc sống gia đình hàng ngày. Tại vì nghiệp đời không phải ai cũng giải quyết được hết, thưa thầy. Và cái ở đời thì tất cả mọi cuộc sống ở đời làm là đem đến khổ. Đức Phật dạy khổ tập diệt đạo. Mình hiểu như thế rồi đi theo khổ tập diệt đạo thì sẽ giảm thiểu khổ đau cho mình. Tư duy về khổ, biết được nguyên nhân của khổ, rồi biết được sự khổ diệt, biết được con đường đưa đến khổ diệt. Làm như thế là mình không có khổ, giảm thiểu. Tuy là ở tại gia nhưng mà mình giữ 5 giới, đức tin vào Như Lai, hay là mình làm thiện giữ giới như thế thì mình giảm bớt cái khổ, không khổ nữa. Còn mình chạy theo thì nó lại tăng cái khổ cho mình. Dạ, A Di Đà Phật. Dạ. A Di Đà Phật. Cái câu hỏi thứ hai cũng không hẳn là một câu hỏi, thưa thầy. Thì con cũng chỉ muốn được thầy chia sẻ một cái câu chuyện nào đó nho nhỏ để gửi đến tất cả mọi người, tất cả những người trên đất nước Việt Nam mình, cũng như những người ai hiểu được lời nói của thầy, một cái ánh sáng lan tỏa nào đó để mọi người có thể sống tốt hơn, thưa thầy. Dạ, khi chia sẻ thì con cũng không có nói cái gì, cũng không phải là mọi người bảo con chia sẻ như thế thì con cũng nói là mọi người, con cũng như mọi người thôi, cũng như bao người khác. Nhưng mà khi nghe được Đức Phật dạy thì biết được tất cả mọi cái đều khổ, kể cả người giàu sang cũng khổ, người nghèo khổ cũng khổ, người đẹp đẽ cũng khổ, người xấu cũng khổ, người bệnh cũng khổ, người không bệnh cũng khổ, ai cũng khổ cả. Nguyên nhân như thế thì mình biết được sự khổ. Cái gì mình có giàu sang quyền uy hay là cái gì rồi cũng đến khổ. Mình biết như thế rồi, tư duy được khổ như thế này rồi thấy vô thường, cuộc sống là khổ đau, ý nghĩa như thế rồi tin theo Đức Phật để đạt đến cái không khổ. Con cũng mong mọi người tư duy đến tất cả mọi cái đều là sự khổ. Sinh già bệnh chết cũng khổ, tất cả mọi cái như thế rồi mình tư duy là mình học cái không khổ. Con mong rằng mọi người đặt niềm tin rồi đạt đến cái không khổ. Ít nhất là không được đạt đến cái không khổ nhưng mà giảm thiểu cái khổ cho mình thì tốt đẹp. Hãy tư duy về sự khổ. Dạ. A Di Đà Phật. Dạ, A Di Đà Phật. Thầy cho con hỏi là như tụi con đi theo thầy như thế này, vừa kiếm tiền vừa truyền đạt lại hình ảnh của thầy Minh Tuệ và các quý thầy đi trên từng bước chân đi hướng cho miền đất Phật như vậy, liệu tụi con có duyên với Phật pháp hay không thầy? Mọi người nếu mà cũng có duyên và cũng không có duyên. Tại vì có duyên mà nếu mà mọi người làm đúng pháp luật, làm cho mọi người tin yêu về Phật pháp hơn, có tiền để mọi người chi trả cái cuộc hành trình vừa đi làm, có cái đấy thì có duyên. Nhưng mà mọi người mà đem lại cái khổ đau cho người khác, hay là phạm pháp, hay là làm cho xã hội lộn xộn hay là cái gì thì lại làm mất cái duyên, hay là truyền bá hay là nói sai chánh pháp thì nó lại không có duyên nữa. Mình làm nó giống như con dao hai lưỡi vậy. Mình làm cái điều tốt nhưng mà con cũng mong cho mọi người làm cái điều tốt, nói đúng cái trung thực, không có xuyên tạc hay là không nói để gây ảnh hưởng chia rẽ tôn giáo hay là gây hại chỗ này chỗ kia. Mà mọi người đi làm mà có cái tiền để cho mọi người chi phí cũng đều tốt đẹp, đó là công sức của mọi người. Cũng nhờ mọi người mà truyền bá cho những người chưa hiểu chánh pháp thì cái đấy là phước báo của mọi người, công đức. Nhưng mà mọi người mà lại làm ngược lại thì lại là tổn công đức của mọi người, cái đấy là tự mọi người hết. Nhưng mà giờ mọi người đi làm YouTube, YouTuber gì thì con không cấm, con cũng không có mời đến, con cũng không có xua đuổi, không làm gì hết. Tự mọi người đúng cái pháp luật, cái lương tâm của mình, cái tự nguyện của mình thì mình cứ việc của mình, không ảnh hưởng tới ai thì mình làm. Dạ. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Hỏi đấy ạ, là con thấy khi tất cả mọi người, bất cứ ai hỏi thầy thì thầy đều trả lời rất nhanh. Vậy thì đây cũng là một điều thắc mắc của tất cả mọi người trong và ngoài nước. Và thầy cho con hỏi là có phải thầy đã giữ giới, hay là thầy đã thiền định, hay là thầy sinh ra trí tuệ, hay là những cái đó thì
Thầy trả lời rất nhanh như vậy thì cái trí tuệ đó thầy có từ đâu và tại sao thầy lại nhớ được nhiều như thế? Thì có thể chia sẻ. Cái này nói chung là con thì cũng nói cái đấy là mọi người tự biết thôi, chứ không con cũng tự nói ra rồi lại tự khen mình, lại tự nói là nhưng mà có một cái có trí tuệ thì ai giữ giới. Đức Phật đã dạy giới định tuệ. Ai đã có giới thì có định thì có tuệ, nhưng mà tùy theo mức độ viên mãn. Mọi người hỏi thì con cũng buộc con nói ra như thế thôi, chứ con cũng không hề chuẩn bị, con cũng không biết. Nhưng mà con biết cái gì con nói cái như thế, nhưng mà biết khả năng của con thôi. Có nhiều cái con cũng chưa biết hết được, nhưng mà cái đấy thì ít nhiều gì mọi người giữ giới tu hành thì nó có. Theo giới có định bình tĩnh cho mình thì mình có thể sáng suốt hơn. Từ khi con biết thầy, con chỉ có với cái lòng kính mến thầy thì con tìm hiểu, nhưng con chưa đi sâu vào Phật pháp. Thì bây giờ con muốn tìm hiểu về Phật pháp thì trước tiên con muốn đọc qua những kinh sách nào và cái lộ trình để mình tìm hiểu về Phật pháp nhiều hơn, thì thầy có thể chỉ cho con được không ạ? Vâng, bây giờ mình tiếp xúc với Phật pháp, mình đọc tam tạng kinh điển, kinh luật luận mình đều học hết, không để sót cái nào. Phật dạy cái gì mình đều nghiên cứu kỹ lưỡng hết, là đều tốt đẹp hơn cả. Nghe nhiều trì giới, tu thiền sẽ đem đến trí tuệ, sẽ được hạnh phúc, đều tốt đẹp. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. Con đi các thầy cũng lâu rồi mà chưa hiểu về Phật pháp á. Con muốn hỏi về nếu mà giữ một giới thì được bao nhiêu chư thiên hộ trì? Nói chung là cái đấy thì không hề ai quy định nữa là giữ một giới là được bao nhiêu chư thiên hộ trì. Không có quy định như thế này, nhưng mà mình càng giữ được nhiều giới thì càng tốt đẹp, càng hạnh phúc hơn. Nên giờ đừng có mong rằng có để chư thiên hộ trì mình. Nhưng mà những người giữ giới hay là những người mà không có giữ giới sống ở đời vẫn có những chư thiên hộ trì mà. Trừ khi mình làm điều ác quá, mỗi người sinh ra là đều có thiên thần hộ trì cho mình. Nhưng mà trừ những người mà làm ác nhiều quá rồi họ bỏ đi hết thôi. Nhưng mà rồi cũng có, nhưng mà ít hay nhiều, nhưng mà mình càng giữ giới thì càng nhiều người hộ trì mình hơn. Chứ không có nói là hạn chế là một giới thì bao nhiêu hộ trì cả. A Di Đà Phật. Còn một câu hỏi này. Thầy cho hỏi, ở Việt Nam mà các thầy ở nghĩa địa nhà hoang ấy, còn từ ngày qua bên Thái đấy con thấy các thầy ở đồng ruộng với ở một cái bụi cây nhỏ thôi. Như vậy có ảnh hưởng tới sức khỏe của thầy và việc tu tập của thầy và các sư phụ không ạ? Không ảnh hưởng gì. Ở Việt Nam thì có nghĩa địa thì ở nghĩa địa, ở có nhà hoang thì ở nhà hoang, ở có bụi cây nhỏ ruộng thì ở ruộng, rừng thì ở rừng nhá. Cái hạnh 13 hạnh đầu đà là có hạnh ở rừng, có hạnh ở khoảng trống, có hạnh ở gốc cây, có hạnh ở bãi tha ma, có hạnh thì chỗ nào cũng được, chứ không phải nhất thiết là phải giờ mà mình cứ nói là theo 13 hạnh đầu đà nghĩa địa thì bên Tây Lan không có, mình đi tìm nghĩa địa đâu được. Lên đâu ra tìm đâu ra nghĩa địa để ở, rồi không có nghĩa địa rồi làm sao? Nên là mình nói chung là hữu duyên, nhưng mà mình kham nhận được, vui vẻ được, tốt đẹp, ở gốc cây cũng hạnh phúc. Câu hỏi cuối nữa thầy. Thầy cho con hỏi, ai cũng biết là thầy ngủ ngồi rồi, nhưng mà thầy ngủ ngồi như vậy có đủ 8 tiếng một đêm hay không thầy? Và nếu mà thức trắng thì thầy có thể thức được khoảng bao nhiêu ngày thầy? Nói chung là con thì thức trắng hay là cái gì thì mình cũng không cố, hay là ngủ có được 8 tiếng hay không thì con cũng không nói chính xác. Có khi là 8 tiếng 1 phút hay là 7 tiếng rưỡi. Nói chung cái đấy nó không có cái thời gian cứng cho mình. Hay là thức trắng thì có thể là 1 ngày, hay là có khi mà mình ấy thì có thể là 2 ngày. Nhưng mà quá thì không chịu, chưa được, mình chưa đạt được gọi là giải thoát được khỏi ngủ, vẫn còn ngủ thì nhưng cái con nói chung là khi thức rồi thì nó vẫn làm cho mình mệt mỏi. Nên là con phải tiếp tục tập tu học nữa. Vâng, A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Sư là một người thường
mà xúc phạm một người tu chân chính, hay là có một cái ý nghĩ xấu thôi, Dạ. thì có bị quả báo hay là có bị cái gì không thưa? Vâng, bị quả báo. Quả báo như thế nào con chưa hiểu lắm. Dạ, chẳng hạn như là giờ một người mà con thì cũng không rõ lắm, nhưng mà ngày xưa có một vị mà người ta tu hành chân chính, giữ nghiêm trì giới luật đạt như thế mà mình chạy tới chửi rủa họ, phá phách họ, với lại hại họ không tu được hay làm cho họ khởi sân, thì cái người đó đọa địa ngục. Đọa địa ngục rồi xong rồi nhiều đọa địa ngục xong rồi trở lại làm người lại thì cũng ngu đần, nói chung là không có trí tuệ, si mê đó, đau khổ. Con cũng nghe một số câu chuyện nói ở trong kinh như thế. Dạ. Rồi cho con hỏi thêm một câu nữa là một người mình biết là họ ác, họ xấu, nhưng mà rất là nhiều người tấn công họ, trù dập họ. Dạ. Thì những người mà tấn công trù dập người đó thì có mang tội không? Dạ, nói chung là khi mà họ tấn công trù dập, nói chung là để cho họ mà tốt đẹp, để cho họ thiện lại thì không mang tội. Nhưng mà tấn công trù dập để hại họ, để ấy họ thì cũng mang cái tội, cũng mang nghiệp. Cho dù họ ác như thế nào, hay là một con rắn thôi, rắn độc nằm ở trong hang mà nằm yên đó mình không có việc gì, đúng không? Nhưng mà đi chọc nó cắn cái cùng chết, cùng nghiệp. Dạ. Dạ. Gì đâu vậy? Bắt con trai rồi ạ. Thì mỗi mà sáng sớm đến thì con có phải nguyện hay là mình chỉ cần giữ cho cái tâm mình biết được điều đấy thôi? Không, mình thọ bát trai giới thì mình phải nguyện ngày hôm nay 24 giờ mình giữ bát trai giới. Rồi mình nguyện có công đức thì mình nguyện hồi hướng đến vô thường chánh đẳng giác, hay hồi hướng đến cho bản thân mình, hay cho ai, hay là công việc mình, hay là cái gì của mình, hay cho cha mẹ, hay tùy thích mình, hay là cho một cái ngạ quỷ nào, hay có cho những cái cô hồn, những cái ngạ quỷ, hay những cái vị nào đó bất kỳ. Dạ. Những cái vong nào đó tùy thích mình. Nếu mà mình đã có tiền rồi mình muốn cho ai cũng được. Cái công đức nó mình đã có rồi thì mình tùy thích mình cũng được. Dạ. Khi mà mình đã nguyện như vậy rồi, trong ngày hôm đấy mình đã làm ví dụ như là nguyện là ăn ngày một bữa và không ăn sau 12 giờ trưa đó, thì ngày hôm đó mình không thực hiện được cái điều đó thì có ảnh hưởng gì đến không ạ? Bị phạt hay là gì không ạ? Không bị phạt gì cả, nhưng mà làm giảm cái đức tin của mình, với lại làm cho cái tâm mình nó thối lui, đến khi mình tạo thành cái nghiệp xấu cho mình làm cái gì hay là mình mất niềm tin ấy, hứa với ai thì cũng không làm được. Cái tâm mình lần này mình không làm được thì lần khác nó cũng không làm được, tạo cho cái tâm là không, nói chung là không có chữ tín, mất cái niềm tin của mình ấy, nói rồi không làm. Mình phải ở đời là có 4 cái hạng người mà Phật nói là nói được làm được, có cái hạng người là không nói mà làm, có cái hạng người là không nói cũng không làm, có cái hạng người là nói rồi không làm. Nên là mình rơi vào cái hạng nào thì mình biết nói rồi mình không làm được thì nó không tốt đẹp. Dạ. Thầy là trong bát quan trai giới đấy thì có một số giới mà mình chưa thể mình thực hiện được thì mình nên giữ 5 giới, thì 5 giới mình cần giữ đầu tiên đó là những giới gì ạ? 5 giới và phải giữ suốt đời. Bát trai giới thì giữ một ngày 24 giờ, nhưng mà một người mà phát nguyện giữ 5 giới thì phải giữ trọn đời. 1 là không sát sanh, 2 là không có trộm cắp, 3 là không tà dâm, 4 là không nói láo, 5 là không uống rượu bia. Hoặc là mình giữ trọn đời cho hết trọn đời. Dạ.